Khi có ai đó hỏi tôi là đã bao giờ có ai theo đuổi mày chưa, và câu trả lời của tôi là anh thề là trái tim nhớ thương mỗi em thôi. Anh thề là sẽ luôn ở bên nếu em không từ chối. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no huh?